Bài thơ Bé đi học. Ngày đầu tiên đến lớp, bé thấy thật ngỡ ngàng. Ở nhà có mỗi mình, sao đến trường đông thế? Chỗ này có cầu trượt, bạn ríu rít cười vui. Chỗ kia cái bập bênh, bạn thì lên, bạn xuống. Còn góc kia các bạn đang chơi lộn cầu vòng. Đây rồi cái đu quay, xoay từng vòng xoay mãi. Ôi đến trường vui thật, chẳng giống như ở nhà. Chỉ bố mẹ ông bà không đu quay cầu trượt. Từ nay bé đi học, đến với bạn với cô. Bé được chơi rồi học, ôi vui thật là vui. Tác giả Phan Thị Hằng.